Chương trình Vietfix Today được bảo trợ bởi Pechonga Resort Casino, khám phá lại những sự kết hợp tuyệt vời. Sam's, hệ thống quản lý khách hàng chuyên nghiệp cho tiệm nail. Fuji Massage Chair, sức khỏe là vàng. DMJ Gems, trang sức cao cấp, phong cách thời trang của bạn. Syntronic, chuyên bán các sản phẩm liên quan đến karaoke. Trân trọng kính chào tái ngộ cùng quý khán giả thân mến đến cùng Vietfix Today trong ngày hôm nay, ngày thứ Năm 24 tháng 2, 2022. Thay lời dịp anh Dũng xin cầu chúc quý khán giả một ngày an bình, thật nhiều hạnh phúc. Vâng, xin kính chào Taylor. Xin kính chào anh Dũng, xin kính chào quý khán thính giả. Tối hôm qua, không biết anh có giống như là tôi không? Tôi cũng ráng thức khuya lắm tại vì có quá nhiều những cái tin tức mà nó chấn động vào tối ngày hôm qua. Có lẽ mời anh Dũng bắt đầu luôn. Dạ vâng, thưa quý vị, tình hình đã đến lúc rồi. Và ngày hôm qua thì như vậy là Tổng thống Putin đã chính thức phát lệnh tổng tiến công, đã tấn công toàn lực vào Ukraine. Chúng tôi sẽ lần lượt gửi đến các cái chi tiết diễn biến mới nhất từ tối ngày hôm qua cho đến sáng ngày hôm nay. Trước hết là ngày hôm qua thì Tổng thống Nga Vladimir Putin đã công bố một hoạt động quân sự đặc biệt bảo vệ khu vực Donbass, khu vực do phe ly khai ở miền đông Ukraine và các phương tiện truyền thông đưa tin vào ngày thứ Năm. Ông Putin đã có một tuyên bố trên truyền hình về tuyên bố cái ý định của mình. Hãng tin AFP đã đưa tin cho biết, tôi đã đưa ra quyết định về một chiến dịch quân sự, ông nói vào lúc 6 giờ sáng tại Mạc Tư Khoa, đồng thời tuyên bố là sẽ trả đũa bất cứ vào sự can thiệp của quốc gia nào. Cộng hòa Nhân dân Luhansk và Donetsk cần sự giúp đỡ của chúng tôi và họ đã yêu cầu chúng tôi giúp đỡ về vấn đề này từ hiến chương thứ 7, từ hiến chương Liên Hiệp Quốc về Hội đồng lãnh thổ, một thỏa thuận về tình hữu nghị và sự giúp đỡ với người dân Donetsk, những người của Luhansk. Một quyết định đã được thực hiện một hoạt động quân sự đặc biệt, mục đích là để bảo vệ những người đã phải chịu đựng sự sỉ nhục khủng khiếp trong 8 năm qua. Bất cứ ai cố gắng can thiệp sẽ trở thành mối đe dọa cho đất nước chúng tôi, cho người dân của chúng tôi, và nên biết rằng Nga sẽ phản ứng một cách mạnh mẽ, nhanh chóng và để lại cho quý vị những hậu quả như vậy. Quý vị sẽ không bao giờ phải đối mặt những gì mà quý vị đã đối mặt. Đó là lịch sử của quý vị. Và chúng tôi sẵn sàng sử dụng bất kỳ một sự phát triển nào. Tất cả mọi quyết định đều có thể được thực hiện. Kế hoạch của chúng tôi là không chiếm Ukraine. Chúng tôi không có kế hoạch áp đặt mình lên bất kỳ ai. Và điều này đã diễn ra vài tiếng đồng hồ sau khi mà Tổng thống Ukraine là ông Volodymyr Zelensky cho biết là Ukraine sẽ không đặt ra và sẽ không gây ra bất kỳ một mối đe dọa nào với Nga. Đó là những lời tuyên bố. Và ngay sau khi lời phát động chiến dịch của ông Putin thì các hoạt động quân sự đã bắt đầu tiến hành. Và thưa quý vị, ngay sau đó thì Tổng thống Joe Biden cũng đã có phản ứng, đưa thông điệp lên trên Twitter khi mà ông viết rằng là lời cầu nguyện của thế giới đang hướng về người dân của Ukraine vào tối ngày hôm nay khi mà họ đang hứng chịu một cuộc tấn công vô lý và cũng như là vô trách nhiệm từ lực lượng quân đội của Nga. Tổng thống Putin đã chọn một cái cuộc chiến mà có âm mưu trước và nó sẽ đem một cái sự gọi là mất mát nhân mạng và thảm khốc, đau thương trong một cái tầm cỡ chưa từng có được đến với người dân của Ukraine. Nước Nga duy nhất sẽ phải chịu trách nhiệm cho sự chết chóc và cho sự tàn phá của cuộc tấn công này, và Hiệp Trung Quốc Hoa Kỳ cũng như là các đồng minh và đối tác sẽ có những phản ứng trong một cách đoàn kết và quyết đoán. Ngay lập tức thế giới sẽ bắt Nga chịu trách nhiệm cho vấn đề này. Trong khi đó thì Bộ trưởng Bộ Ngoại giao của Ukraine, thưa quý vị, ông Dmytro Kuleba đã tweet trên trang mạng cá nhân của mình như sau. Tổng thống Putin vừa phát động một cuộc xâm lược toàn phần vào Ukraine. Các lãnh thổ yên bình của Ukraine đang bị đứng lại. Đây là một cuộc chiến tranh xâm lược và Ukraine sẽ tự vệ và sẽ giành chiến thắng. Thế giới có thể và sẽ phải ngăn chặn ông Putin. Thời gian hành động là chính lúc này. Đó là cái tweet mà quý vị đang nhìn thấy trên màn hình, là lời tuyên bố của Bộ trưởng Bộ Ngoại giao của Ukraine. Và thưa quý vị, kế đến là những thông tin và những thông báo từ các viên chức của Ukraine đối với thế giới và cũng như là cho người dân của họ khi mà loan báo rằng là cuộc tấn công từ Nga và Ukraine đã bắt đầu. Lời tuyên bố này hay là lời báo động này đến từ một cố vấn của Bộ Nội an Ukraine. Người cố vấn này cho biết rằng là cái cuộc tấn công của Nga bao gồm những hỏa tiễn nhắm vào thành phố hay là thủ đô Kyiv, và ông còn thêm rằng
là những căn cứ quan trọng, ví dụ như là căn cứ không quân và những căn cứ quân đội khác đều bị pháo kích trong đêm ngày hôm qua, và người ta vẫn còn nghe được những cái bom và cũng như hỏa tiễn và pháo kích được ầm ĩ suốt đêm, trong lúc mà Bộ Quốc phòng của Hoa Kỳ hiện nay đang vẫn theo dõi tình hình và cũng như là những quân báo đến và đi từ Ukraine. Các giới chức Ukraine cho biết rằng là những nơi khác cũng đang bị tấn công, bao gồm khu vực biên giới ở phía đông và phía bắc của quốc gia này, cũng như là đến từ phía nam ở tại bán đảo Crimea, nơi mà Nga đã cưỡng chiếm vào năm 2014. Tổng thống Ukraine ông Zelensky đã ban hành thiết quân luật. Trong thời gian đó, ông vẫn kêu gọi là người dân Ukraine hãy nên bình tĩnh để mà cố gắng vượt qua cái quốc nạn này. Ông Zelensky và Tổng thống Biden cũng đã nói chuyện điện thoại trong đêm ngày hôm qua, khi mà ông nhờ Tổng thống Biden hãy kêu gọi cái sự giúp đỡ của toàn thế giới vô trong cái vấn đề này. Ông Biden cũng đã phản đối cuộc tấn công này, xem đây rằng là một cái cuộc gọi là xâm lược bất hợp pháp của chính quyền Nga. Tổng thư ký của lực lượng NATO cũng kêu gọi cuộc hành động này là một vi phạm luật lệ quốc tế, và Tổng thư ký của Liên Hợp Quốc ông Antonio Guterres cũng đã trực tiếp kêu gọi Tổng thống Vladimir Putin hãy đem quân đội của ông trở về Nga, và nói rằng đây có thể là một cái cuộc chiến tranh tệ hại nhất trong thế kỷ này. Vâng, thưa quý vị, trở lại với tình hình tại Ukraine, đại sứ của Ukraine ở tại Liên Hiệp Quốc, ông Sergei Kylizhia, trong ngày hôm qua đã yêu cầu một buổi họp ngay lập tức của Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc. Và ông đã nói như sau: tôi đã yêu cầu các thành viên của Hội đồng Bảo an triệu tập một cuộc họp khẩn cấp ngay lập tức và xem xét tất cả các dự thảo quyết định cần thiết để ngưng lại ngay lập tức cuộc chiến tranh này. Đã quá muộn để cho các đồng nghiệp của tôi có thể nói về việc giảm leo thang trên bàn hội nghị. Đã quá muộn. Tổng thống Nga đã tuyên chiến, và tôi có nên phát cái đoạn video về đại sứ tổng thống của bạn hay không? Ông đặt câu hỏi một cách trực tiếp với chủ tịch của Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc là đại sứ của Nga ở tại bàn hội nghị, và ông đã đặt 3 câu hỏi. Tôi sẽ làm điều đó ngay bây giờ. Ông có thể xác nhận cái điều này không? Tuy nhiên, lúc đó thì hai người đã có cãi qua cãi lại một chút. Trong khi đó thì Vasily Nebensia là đại sứ Nga ở Liên Hợp Quốc, ông mới nói rằng vậy thì đừng có hỏi tôi câu hỏi gì cả. Khi bạn đang nói thì cứ tiếp tục với các cái ý tưởng của bạn, và xin mời cứ tiếp tục để phát biểu. Sau đó đại sứ của Ukraine đã nói thì dù sao thì ông cũng đã tuyên chiến, và cơ quan này có trách nhiệm ngăn chặn chiến tranh. Vì vậy tôi kêu gọi mỗi người trong số tất cả quý vị hiện diện nơi đây hãy làm tất cả mọi thứ có thể được để có thể chặn đứng cuộc chiến tranh này. Đó là lời tuyên bố của đại sứ của Ukraine ở tại Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc tối ngày hôm qua. Biết anh Dũng có xem cái lời kết của ông đó hay không? Ông chỉ mặt đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc và nói rằng là địa ngục không có nơi dung thân cho những kẻ vi phạm tội ác chiến tranh. Và thưa quý vị, sau đó thì cũng là lời kêu gọi trực tiếp từ Tổng thư ký Antonio Guterres nhắm vào Tổng thống Putin trong ngày hôm qua, khi mà ông Antonio Guterres tham dự một cuộc họp khẩn cấp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Ông nói rằng thực sự cái cuộc chiến dịch này nó đã được chuẩn bị, nó đã được bắt đầu. Tôi chỉ còn một điều duy nhất muốn nói tận đáy lòng gửi đến Tổng thống Putin: hãy ngưng quân đội của ông và hãy rút lại quân đội của ông về Nga. Hãy cho hòa bình một cơ hội. Đã có quá nhiều người đã thiệt mạng rồi. Đó là cái lời kêu gọi trực tiếp nhắm vào ông Putin từ Antonio Guterres từ Liên Hợp Quốc. Về phần đại sứ Hoa Kỳ tại Liên Hiệp Quốc, thưa quý vị, bà Linda Thomas Greenfield cũng đã nói: chúng tôi ở đây tối nay vì chúng ta cùng với Ukraine tin rằng một cuộc xâm lược toàn diện hơn nữa vào Ukraine đã xảy ra. Đêm nay chúng ta sẽ thấy người Nga đóng cửa không phận, chuyển quân vào Donbass và chuyển lực lượng vào các vị trí sẵn sàng chiến đấu. Đây là thời điểm nguy hiểm. Chúng tôi ở đây vì một lý do và một lý do duy nhất: yêu cầu Nga dừng lại, quay trở lại biên giới của họ. Hãy để chúng tôi minh bạch điều này. Tất cả các bên đều không có tội gì ở đây. Chúng ta không có bất kỳ một trung gian nào. Chúng tôi kêu gọi cả hai phía giảm leo thang. Và điều này là cái điều rất tốt cho người dân của Ukraine. Nga là kẻ xâm lược ở đây.
cuộc tấn công của Nga và Ukraine tương đương với một cuộc tấn công vào Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc và mọi quốc gia thành viên tại phòng họp này tối hôm nay. Vài tuần qua thì người ta đã đưa ra những cái lời dự đoán, và trong đó thì Nga nói rằng là Nga đưa ra những cái lời nói rằng Hoa Kỳ cũng như là các quốc gia phương Tây đã đưa ra những giả thuyết dối trá. Nga nói rằng chúng tôi đang cung cấp thông tin sai lệch cho thế giới khi mà đã cáo buộc họ là sẽ có một cuộc tấn công tổng lực vào Ukraine. Các nhà ngoại giao của Nga thậm chí còn cười vào khi đối với những đau khổ của con người mà chúng tôi đã phát ra những lời kêu gọi báo động từ hôm nọ tới nay. Và những gì chúng tôi nói sẽ xảy ra đã trở thành hiện thực vào buổi tối hôm nay khi cả thế giới đang chứng kiến những gì mà Nga đang làm. Và thưa quý vị, sau đây xin mời quý vị theo dõi một số các hình ảnh tại thủ đô Kyiv vào sáng sớm ngày hôm nay 7 giờ sáng theo giờ địa phương, khi mà truyền hình CNN ghi nhận được hình ảnh cũng như là tiếng còi báo động của những cuộc không kích đến từ Nga. There you are. That's an air raid. Quý vị đang thấy cái cảnh thủ đô Kyiv rất là vắng lặng. Người dân được kêu gọi là nên ở nhà, trừ khi là phải đi ra ngoài đường để mà mua những thứ mà gọi là thiết yếu, còn không thôi thì nên ở trong nhà hay là tìm nơi mà trú ẩn. Tối ngày hôm qua, thưa quý vị, thì khi mà các phóng viên của các cơ quan truyền thông lớn tường trình tại thủ đô Kyiv, họ vẫn nghe được những cái tiếng mà gọi là nổ của pháo kích, đạn bom cũng như là hỏa tiễn tới từ miền đông của khu vực Donbass tấn công ở đó, mà ngay cả thủ đô Kyiv đã nghe rồi. Thì để quý vị thấy được một cái hình ảnh mà nó ảm đạm và đáng sợ đến như vậy tại thủ đô của một quốc gia. Vâng, thưa quý vị, trong khi đó thì từ phía biên giới phía Bắc ở Belarus thì các cuộc tấn công bằng hỏa tiễn của Nga sẽ được theo sau với một cuộc tấn công toàn diện trên mặt đất. Đây là những hình ảnh mà chúng ta đã thấy những đoàn xe tăng của Nga đã tiến vào khu vực của Ukraine từ biên giới phía Bắc, từ Belarus, và CNN đã thu được những cái cuốn video này. Vào khoảng 6 giờ 48 phút sáng theo giờ địa phương thì CNN đưa tin là xe tăng đã lăn bánh qua khu vực biên giới Belarus tại thành phố Sankivka. Và trước đó khoảng 1 tiếng đồng hồ thì CNN cho biết là quân đội Nga đã đổ vào cảng Odessa nằm ở miền nam của Ukraine. Tức là cảng Odessa là một cái hải cảng rất là quan trọng từ trước tới giờ của khu vực Ukraine, và nó nằm cũng gần với cái bán đảo Crimea ở phía nam của Ukraine. Và thưa quý vị, trở lại với lời ban bố tình trạng thiết quân luật của Tổng thống Zelensky, thì ông Zelensky đã tuyên bố áp đặt thiết quân lực nhưng vẫn kêu gọi bình tĩnh trong một bài phát biểu trực tiếp từ tài khoản Facebook của ông vào tối ngày hôm qua. Tuyên bố áp dụng thiết quân lực được ban bố vào sáng sớm thứ Năm theo giờ địa phương, tối theo giờ bên Mỹ, thưa quý vị. Nhưng ông cũng trấn an người dân qua lời kêu gọi bình tĩnh. Ông phát biểu trên truyền hình. Sáng hôm nay, lần Tổng thống Putin đã thông báo về hoạt động quân sự đặc biệt tại khu vực Donbass. Nga đã phá hủy cơ sở hạ tầng và các khu vực biên giới của chúng tôi. Chúng tôi đang nghe thấy tiếng nổ. Chúng tôi đang áp dụng thiết quân lực trên toàn bộ lãnh thổ đất nước. 1 phút trước đây, tôi đã nói chuyện với Tổng thống Biden. Hoa Kỳ đã bắt đầu thống nhất hỗ trợ quốc tế ngày hôm nay. Từ Tổng thống nói đến người dân nên giữ bình tĩnh và có nên ở nhà. Ông Zelensky nói toàn dân đang nỗ lực làm việc với giới hữu trách. Ông cam kết là sẽ thường xuyên liên lạc với người dân, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và nội các của ông. Ông khuyên người dân không nên hoảng loạn. Một điều đáng ghi nhận, thưa quý vị, là chính phủ Mỹ vẫn muốn ông Zelensky dời văn phòng về lại phía Tây của Ukraine để mà có khoảng cách xa hơn với quân đội Nga. Nhưng Zelensky không muốn bỏ thủ đô mà đi, vẫn ở đó cho đến sáng ngày hôm nay. Trong khi đó thì một phóng viên của đài CNN đã ghi nhận từ Kharkov ở Ukraine, và cô cho thấy những cái thước phim thật cảm động khi một nhóm cư dân ở tại thành phố này đã cùng nhau quỳ và cầu nguyện ở tại có vẻ như là một bãi đậu xe hoặc là một cái công viên ở tại thành phố Kharkov của Ukraine. Đang quỳ gối và cầu nguyện ở quảng trường thành phố trong những giờ sau khi mà Tổng thống Nga Vladimir Putin thông báo về một chiến dịch quân sự diễn ra tại Ukraine. What is in store for the people? Và thưa quý vị, quân đội Nga cũng hướng lên từ phía của Crimea. Các loại xe quân sự của Nga đã tiến vào Ukraine từ phía nam đến từ bán đảo Crimea, được xuất hiện trong đoạn video do lực lượng biên phòng của Ukraine công bố. Hiện vẫn chưa rõ lối đi qua biên giới nào, Chonga ở phía đông hay là Kalachak ở phía tây,
nhưng các phương tiện đang trên đường vào Ukraine. Sáng sớm hôm thứ Năm thì video phát trực tiếp từ cửa khẩu Senkivka, Ukraine và Velasovka, Belarus cho thấy là một số binh sĩ và phương tiện quân sự tiến vào Ukraine vào khoảng 6 giờ 48 phút sáng theo giờ địa phương. Lực lượng biên phòng Ukraine nói với CNN trong một tuyên bố trước đó rằng là biên giới của họ đã bị Nga và Belarus tấn công với việc sử dụng pháo, thiết bị hạng nặng và vũ khí nhỏ. Đó là tình hình tại khu vực Crimea, thưa quý vị. Liên quan đến thành phố ở tại Kiev thì công dân Ukraine đã bắt đầu rời khỏi thủ đô Kiev. Người dân tại thủ đô này đã trốn xuống các ga tàu điện ngầm của thành phố khi Nga phát động chiến dịch quân sự. Và ngay sau khi Tổng thống Nga Vladimir Putin thông báo về một chiến sĩ quân sự đặc biệt, thì nhiều khu vực khác nhau tại nước này đã xảy ra nhiều vụ nổ, thưa quý vị. Người ta đã có thể nghe khắp nơi ở trên toàn quốc Ukraine đã xảy ra. Và tính cho đến giờ phút này thì theo một số thống kê thì có thể đã có trên 80 vụ nổ đã diễn ra ở khắp các địa phương ở tại Ukraine. Bao gồm cả thủ đô Kiev, và hỏa tiễn đã bay vụt qua bầu trời, tiếng còi báo động không kích vang lên, bất chấp việc Nga bảo đảm là họ chỉ nhắm mục tiêu vào các cơ sở quân sự chứ không phải là thường dân. Tuy nhiên, người dân Ukraine vẫn nơm nớp lo sợ tên bay đạn lạc. Và trong thời điểm nguy cấp này thì người dân Kiev đã phải chạy xuống trú ẩn trong các ga tàu điện ngầm của thành phố. Tuy nhiên, một số ga tàu điện ngầm đã trở nên để chứa bom ở trong vào thời gian này, thưa quý vị. Và hệ thống tàu điện ngầm rộng khắp của Kiev đóng vai trò như là một cái hầm trú bom để cho mọi người có thể đi xuống đó để mà trú ẩn. Và đây là mạng lưới tàu điện ngầm lâu đời nhất cũng như là lớn nhất tại quốc gia Đông Âu này. Và hồi đầu tháng thì thị trưởng Kiev là ông Vitaly Klitschko đã cho biết thành phố đã chuẩn bị cung cấp nơi trú ẩn cho người dân trong các ga tàu điện ngầm trong trường hợp Nga phát động cuộc tấn công. Và người dân Kiev đã kéo nhau xuống các ga tàu điện ngầm vào sáng ngày 24 tháng 2 sau khi Tổng thống Putin thông báo về chiến dịch quân sự đặc biệt diễn ra tại Ukraine. Và như vậy, thưa quý vị, thì tình hình chiến sự tại Ukraine đã bắt đầu khởi động. Tất cả các lãnh đạo trên thế giới đã bắt đầu tập trung chú ý và kêu gọi Nga một lần nữa là cần phải giảm hoặc là chấm dứt ngay cuộc xâm lược này. Trong khi đó thì các cái tình hình ảnh hưởng đến vấn đề chỉ số chứng khoán trên toàn thế giới cũng đã bắt đầu diễn ra ở tại một số các cái thị trường Á Châu trước giờ đóng cửa. Và bên cạnh đó thì người ta cũng đã chứng kiến là một số các cái cuộc tấn công vào các trang mạng internet diễn ra trên khắp thế giới, thưa quý vị, từ những cái hacker từ phía Nga theo đến những cái nghi ngờ cho đến giờ phút này. Và chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi cái tình hình này để gửi đến quý vị trong các phần tin tiếp nối trong ngày của Vietface TV. Và bây giờ kính mời quý vị cùng bước vào với chuyện trong ngày. Chuyện trong ngày trở lại cùng quý khán giả thân mến. Thưa quý vị, trong một bản tin đưa ra vào ngày hôm qua thì thượng nghị sĩ Mitt Romney đã lên tiếng như sau. Ông nói, cuộc xâm lược Ukraine của Putin là lần đầu tiên sau 80 năm mà một cường quốc tiến tới chinh phục một quốc gia có chủ quyền. Đây là một cuộc xâm lược mà không có bất kỳ sự biện minh nào, không được khiêu khích và không hề có danh dự. Ông đã nói trong một tuyên bố. Và ông thượng nghị sĩ Mitt Romney cũng đã lặp lại cuộc tranh luận vào thời điểm năm 2012. Vào lúc đó khi ông tranh cử cùng với cựu tổng thống Obama. Trong đó thì ông đã đưa ra mối hiểm họa dành cho Hoa Kỳ vào thời điểm đó. Ông nói rằng nước Nga chính là mối đe dọa của Hoa Kỳ. Tuy nhiên vào thời điểm đó thì người ta đang tập trung chú ý vào sự trỗi dậy của lực lượng Al-Qaeda. Và lúc đó thì Tổng thống Obama cũng đã nói rằng có vẻ như tiếng nói của ông Mitt Romney vào lúc đó là một tiếng nói lạc lõng, vì ông đưa ra những sự kiện, những diễn biến xảy ra từ thời thập niên 80. Và trong phần tuyên bố của mình trong ngày hôm qua, thượng nghị sĩ Mitt Romney cũng đã nhắc lại điều này. Ông nói, tiếng nói từ những thập niên 80 đã được gọi và quý vị đã không trả lời. Qua đó thì ông có vẻ đổ lỗi cho cả các chính phủ từ thời cựu tổng thống Obama đến thời cựu tổng thống Donald Trump và kể cả thời của tổng thống Joe Biden hiện nay. Với những cái bước tiến hiện nay trong ngày hôm nay của Nga tiến vào Ukraine, ông Mitt Romney đã đổ lỗi cho chính sách của 3 đời tổng thống Hoa Kỳ liên tiếp không chú trọng về sự trỗi dậy của Nga. Điều này có đúng hay sai? Mời quý vị cùng theo dõi với phần phân tích của Thái Lê Diệp. Thưa quý vị, thực sự là tôi không hiểu cái lời phê bình của thượng nghị sĩ Mitt Romney như thế nào nhắm vào các đời tổng thống cũ của cả hai đảng. Lấy ví dụ đi, nếu mà chúng ta nói đến những thập niên 80 đó, lúc đó là Vladimir Putin vẫn chưa có
chưa có làm tổng thống của nước Nga nữa. Và lúc đó thập niên 80 thì Nga vẫn là liên bang Xô Viết. Thật sự tôi không hiểu được rằng là ông nói rằng cái thập niên 80 đã kêu gọi mà chúng ta không trả lời, nó là ám chỉ cái việc gì. Giờ trở lại với từng đời tổng thống từ thời Obama đi. Thưa quý vị, khi mà tổng thống Obama đắc cử vào cuối năm 2008 và sau đó cầm quyền trong vòng 8 năm đó, cái thời điểm đó là cái thời điểm mà Hoa Kỳ vẫn phải tập trung với những chính sách đối nội về vấn đề kinh tế, tiếp tục theo đuổi các chính sách mà gọi là truy lùng các thành phần tử khủng bố ở tại khu vực Trung Đông, Al-Qaeda, ISIS vân vân. Sang qua thời của ông Trump thì đã bắt đầu có chuyển hướng, người ta nghĩ nhiều hơn đến vấn đề Biển Đông, đến một số quốc gia khác. Nhưng mà từ thời của tổng thống Bill Clinton tới thời của George W. Bush đến thời của Obama, cái thời đó Vladimir Putin không phải như bây giờ. Thời đó nước Nga chỉ muốn là làm sao mà để phục hồi kinh tế mà thôi, và Nga luôn hỗ trợ và đi theo chính sách của Mỹ trong các vấn đề gọi là đối ngoại về vấn đề mà khủng bố ở tại Trung Đông. Thì những đời tổng thống ở đó có những cái ưu tiên khác và nghĩ rằng là Vladimir Putin vẫn là một cái người bạn mà còn chơi được. Nếu quý vị nhớ rằng ông George W. Bush còn nói một câu rằng là tôi đã nhìn vào mắt của ông Putin và tôi hiểu được cái linh hồn của ông này như thế nào, để nói với cái vấn đề mà gọi là thân thiết giữa chính phủ Mỹ với chính phủ Nga dưới thời của ông Bush con ở những năm 2000. Thì nó tùy giai đoạn và nó cũng tùy cái trường hợp nữa. Trung Quốc ở những năm trước đó, thưa quý vị, cũng đâu phải là Trung Quốc như bây giờ. Trung Quốc những năm đó dưới thời của Giang Trạch Dân hay là Hồ Cẩm Đào đó cũng là chỉ là những cái giai đoạn mà Trung Quốc muốn tập trung vào vấn đề kinh tế mà thôi, không phải như là Trung Quốc dưới thời của Tập Cận Bình. Thì cái việc mà ông Mitt Romney phê bình những cái đời tổng thống trước đây là tại sao không có cái vision, cái tầm nhìn xa mấy chục năm trước để mà giải quyết những quốc gia này đó, thì tôi không hiểu rằng là nếu mà dù cho ổng có làm tổng thống vào năm 2012 đó thì không biết ổng có nhìn được cái thời gian nhiều xa xôi đến như vậy không, chứ đừng nói là đi phê bình ba đời tổng thống cũ, thưa anh. Dù muốn dù không thì bây giờ tranh luận rằng đó thuộc về lỗi của ai cũng là một cái điều trong quá khứ. Vấn đề hiện nay là người ta đang tập trung chú ý với các diễn biến mới và liệu Tổng thống Putin sẽ tiến tới đâu. Đề tài này có lẽ chúng ta đã cùng nói trong những ngày trước đây. Tuy nhiên giờ phút này thì có lẽ thấy rõ ràng rằng ông Putin sẽ sẵn lòng để đối phó với tất cả sự phản ứng của thế giới và đưa ra những quyết định của riêng mình, bất chấp những lời đe dọa và đồng thời những sự trừng phạt của cả thế giới phương Tây. Sự kiện này sẽ diễn ra và chúng ta sẽ chờ xem liệu trong những ngày sắp tới nó sẽ còn tồi tệ đến đâu, khi mà trong ngày hôm nay chúng ta thấy đa số người dân Ukraine đã phải bắt đầu đi lánh nạn, kể cả người dân tại thủ đô Kiev. Người dân tại thủ đô Kiev đã phải chui xuống những ga tàu điện ngầm để có thể tránh bom đạn trong những giây phút này. Tất cả đều là một sự cầu nguyện của toàn thế giới đang gửi đến cho người dân tại Ukraine. Và chúng ta cũng hy vọng rằng lúc này không cần phải đổ lỗi cho ai, và mọi người đều phải cùng nhau hợp tác để giải quyết vấn đề Ukraine, để tránh cho những sự đổ máu không đáng có trong những ngày sắp tới. Cảm ơn phần phân tích với Tyler Diệp. Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị. Một ngày an lành đến với tất cả chúng ta. Chương trình Vietfix Today được bảo trợ bởi Pechonga Resort Casino, khám phá lại những sự kết hợp tuyệt vời. Sam's, hệ thống quản lý khách hàng chuyên nghiệp cho tiệm nail. Fuji Massage Chair, sức khỏe là vàng. DMJ Gems, trang sức cao cấp, phong cách thời trang của bạn. Syntronic, chuyên bán các sản phẩm liên quan đến karaoke. It's time to recharge, reconnect, and rediscover your perfect combination at Pechanga Resort Casino. And with your resort favorites back in action, there's all of the excitement and comfort you love, with the peace of mind you can depend on. So whenever you're ready for a little rest, a little relaxation, and a lot of fun, we'll be here. Play your perfect combination at Pechanga Resort Casino today. Okay, see you on next Tuesday. Pick the color, please. I would like the red, please. Okay, red, okay. Wait a minute. Hello? Oh, got you. Green color tomorrow. Okay. Sorry. Wait a minute.
Hello. Ủa, chị hai. Actually, I wanted the red color. Hả? Red? Ok, sorry. Cái gì? Thôi chết rồi, em quên mất tiêu. Sinh nhật má hả? Sao đi được? Em vừa làm, em vừa bút hẹn đây nè. Rối tùm lum tà lá hết trơn à. Phải làm sao bây giờ? Sorry. Dùng Sam's đi em, tiện lợi lắm. Con nhỏ em gái nó sanh sau tôi có 1 phút mà đời nó thì vất vả, còn đời tôi thì thông thả. Nhờ có Sam giúp giảm các cuộc điện thoại và nhận lấy hẹn nhiều hơn qua hệ thống booking online 24/24. Việc lấy hẹn được sắp xếp và giao cho thợ đang rảnh, giúp tiết kiệm thời gian quản lý lịch hẹn của tiệm. Mấy đứa coi tiệm nghe, chị về chở má đi ăn. Bye. Nhân dịp năm mới, Syntronic xin giới thiệu trọn bộ dàn máy karaoke mới nhất năm 2022. Gồm có một cặp loa, một đầu lọc âm ly và tặng kèm một cặp microphone không dây, chỉ với 1.499 đồng. Và đặc biệt, mua hàng tại Syntronic, quý vị sẽ được free shipping, bảo hành 1 năm, 18 tháng không tiền đau, không tiền lời. Xin gọi 714 719 2474 syntronic.com. Bạn ngủ không ngon giấc, đau nhức xương khớp, máu huyết không lưu thông, cơ thể luôn mệt mỏi, căng thẳng. Đừng lo, đã có Fuji Massage Chair chuyên hỗ trợ trị liệu, giúp bạn phục hồi cơ thể. Fuji Massage Chair giúp lưu thông máu, cải thiện sức khỏe, giúp ăn ngon, ngủ sâu, giảm các vấn đề đau nhức, mệt mỏi cơ thể rất hiệu quả. Sử dụng ghế Fuji Massage được cho là liệu pháp giảm stress thư giãn tốt nhất sau ngày dài mệt mỏi. Fuji Massage Chair, người bạn không thể thiếu trong cuộc sống mỗi gia đình người Việt. Fuji Massage Chair 714 855 5456. Kim cương tượng trưng cho sự giàu có và khả năng đặc biệt thể hiện niềm tin về mọi mặt. Vì thế, DMJ Gems nghiêm túc mang đến công nghệ mới Moissanite 3D của Arizona. Vì Moissanite 3D của Arizona mới đủ độ cứng 100% như kim cương, được cắt bằng tay như cắt kim cương thật. Vì muốn tạo sự chiếu sáng và được đeo vĩnh cửu như kim cương thật, chỉ có Moissanite 3D của Arizona mới có thể cắt được trên 157 giáp cắt để tạo hình dạng như là kim cương thật. Đặc biệt, màu của xoàn Moissanite 3D của Arizona đẹp như kim cương thật 100%. Và cũng có mã số cạnh và giấy chứng nhận như kim cương thật. Chúng tôi bảo đảm sẽ hoàn tiền lại nếu nhận hàng không giống như đã nói, bảo đảm ship hàng từ 3 đến 7 ngày trong nước hoặc ngoài nước Mỹ, free shipping, free refund. DMJ Gems đang sale viên 2 carats, IF nước đi giá 600 Mỹ Kim, FL nước đi giá 800 Mỹ Kim. Xin gọi 480 765 7824, 480 765 7824. Nếu không gọi được, xin để lại tin nhắn. YouTube DMJ Gems. Nếu quý vị thích xem những chương trình này, xin nhấn vào nút subscribe để có được các thông tin và phóng sự mới nhất từ Vietface TV.